Xin chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn thêu tranh. Đầu tiên mình chuẩn bị đó là vải, khung thêu và chỉ. Tiếp theo mình sẽ vẽ hình lên đây, sau đó mình sẽ thêu nhé. Mong nhìn á. Mong nhìn. Mệt. Mong nhìn. Mong nhìn nó tính nha. Thiếu cho đạt đi. Đạt xếp cho hai bụi với mau đó mình mới thiếu được cái. Xấu rồi. Sau khi vẽ xong thì mình sẽ tiến hành thêu nhé.